Chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với khóa học Enscape cho SketchUp của DNA. Hôm nay thì buổi thứ ba, mình sẽ giới thiệu với các bạn các thanh công cụ cũng như là nút lệnh chính của màn hình Render Escape Viewport. Thì khi bạn mở cái thanh công cụ Escape này lên này, nút lệnh như buổi đầu tiên mình có giới thiệu là để mở cái thanh công cụ này lên, khởi động Escape này lên đó, thì bạn chọn tiếp vào nút lệnh trên thanh công cụ Escape. Sau khi cài đặt phần mềm thì màn hình cũng như giao diện của Escape Viewport đã hiện ra, nó là cái này. Đây là màn hình thao tác chính của phần mềm Escape, rất là quan trọng, cực kỳ quan trọng. Ai sử dụng Escape đều cũng phải hiểu về cái giao diện của cái cửa sổ làm việc Escape này. Buổi hôm trước thì mình có giới thiệu với các bạn các phím tắt để mà điều khiển cũng như thao tác cái màn hình Escape này. Thì nó là những cái phím tắt này đây. Nếu như bạn nào mà chưa hiểu cũng như là chưa rành các phím tắt này thì có thể xem video buổi số 2 để mình nắm rõ hơn. Đó. Mình tắt nó đi nha. Và buổi hôm nay như nói ở video trước, buổi hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng thành thạo các cái công cụ cũng như nút lệnh trên cái toolbar của cái giao diện Escape Viewport này. Tại vì những thanh công cụ này nó rất là nhiều, cũng như là trong mỗi thanh công cụ thì nó sẽ có rất là nhiều cái thao tác nhỏ nữa, cho nên mà mình sẽ chia ra để nói từng bước cho các bạn nắm. Buổi số 3 này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn 4 cái công cụ đầu tiên: Collaborative Annotation, phím tắt là C. Cái thứ hai là Beam Mode, phím tắt là B. Cái thứ ba là View Management F. Cái thứ tư là Asset Library, phím tắt là LL. Mình sẽ nói thứ tự từ trái qua phải, tại vì 4 phím tắt này nó cũng đã rất nhiều thời gian rồi để mà hiểu nó cũng như sử dụng nó. Rồi đầu tiên là mình giới thiệu bạn phím tắt đầu tiên nha. Cái này thì được hiểu như là các cái ghi chú cũng như là chú thích khi mà chúng ta làm việc nhóm cộng tác với nhau. Có nghĩa là khi bạn làm việc team, làm việc nhóm trên một cái file thì bạn sẽ có thể sử dụng cái tính năng này. Tính năng này là dùng để ghi chú trên cái màn hình hiển thị của Escape này. Ví dụ cái người làm ra cái file này, sau khi làm xong thì người ta gửi cho lên cái nhóm chung để cái người quản lý người ta kiểm tra coi thử cái công trình này nó là đúng chưa. Ví dụ như người kiểm tra sau khi người ta mở file, người ta kiểm tra rồi thì ví dụ như công trình này đi, người ta thấy rằng là cái cổng này hiện tại là chính là màu gỗ, thì bây giờ người ta không muốn là người ta muốn chuyển qua cổng sắt đi, thì người ta sẽ ghi chú trên cái màn hình Escape này luôn. Thì ghi chú như thế nào thì như bài trước mình cũng đã nói thì để ghi chú tạo ra cái vấn đề này, cái báo cáo này thì chúng ta còn phải tách trên cái model này. Ví dụ như mình chọn cái model này đi, chọn cái cổng đi, sau đó bạn click chuột phải thì nó sẽ hiện ra hai cái tác vụ, thì bạn chọn cái tạo ra cái báo cáo này, vấn đề này đó, nó đang tạo ra, và đợi xíu nha. Nó đang load lên. Rồi nó sẽ hiện ra một cái tab, như thế này đó. Thì được hiểu là nó đang ghi chú tích lên cái cổng này. Thì bạn nhìn qua cái màn hình của ghi chú này nó sẽ hiện ra một cái bảng chi tiết, bảng comment chi tiết là đây. Chi tiết là ví dụ như bây giờ bạn muốn ghi chú này màu cam đó, cái trạng thái của nó, hay là vàng, đỏ, nó cho bạn 4 màu này, bạn chọn màu nào cũng được. Bây giờ mình đổi màu xanh đi. Rồi ví dụ tiêu đề là mình ghi là đổi màu cổng. Rồi cái miêu tả mình muốn ghi chú cái người quản lý người ta muốn ghi chú lại là sẽ đổi như thế nào
chi tiết hơn á, để cái người làm người ta biết người ta sửa. Thì ví dụ như mình ghi này là đổi cổng gỗ sang cổng sắt, rồi mình tạo đó, mình tạo ghi chú. Tạo xong rồi á, ví dụ nó chưa hiện ra thì bạn nhấn sâu nó ra này, đó thì nó sẽ hiện ra. Cái đây là cái thứ tự sắp xếp. Ví dụ như mình tạo thêm một cái nữa đi, mình nhấp vào cái này, mình tạo xuống đi và đợi xíu nó đang tạo. Rồi ví dụ như cái này mình chọn nó màu vàng màu đỏ đi, thì mình đặt tên của nó là tường bê tông đổi sang tường gạch, rồi mình tạo. Rồi thì có hai cái ghi chú ở trên cái công trình của mình này, để cái người thực hiện dự án người ta biết người ta sửa. Ví dụ người ta nhấp vào cái tường bê tông thì nó sẽ có cái ảnh preview đây, nó có ghi chú. Ghi chú sẽ thực hiện làm gì. Ví dụ như cái người quản lý người ta muốn yêu cầu cái người làm là đổi từ tường bê tông sang tường gạch thì người ta ghi chú rõ ở đây. Tương tự thì bạn muốn tạo bao nhiêu ghi chú trên cái công trình để người thực hiện người ta biết người ta sửa thì bạn cứ làm y chang như vậy. Còn ví dụ như bạn muốn xuất cái ghi chú này, ví dụ như bây giờ cái người làm người ta gửi file cho người quản lý người ta sửa xong, người ta note xong hết rồi, bây giờ người ta muốn xuất cái file mà cái chứa ghi chú này ra để gửi lại cho cái người làm để người ta biết người ta sửa, thì bạn export ra file dạng cái báo cáo là dạng BCF này, cái đuôi BCF. Còn cái người sau khi bạn chuyển cái file đó cho cái người làm thì cái người làm ấy người ta import cái file cái đuôi BCF này lại thì nó hiện lại trên cái công trình người ta thôi, chứ khỏi mất công gửi cả file. Đơn giản chỉ có vậy. Còn cái này là sắp xếp, bạn muốn xếp màu thay đổi sắp xếp. Còn cái này là comment, có nghĩa là bạn muốn ghi hai người trao đổi, ví dụ như bạn gửi qua bên kia gửi lại thì trên đây có những cái thông tin gì phản hồi thì ghi trên này rồi xuất qua cái file BCF và gửi thôi. Tóm gọn lại, cái tính năng đầu tiên, cái chức năng đầu tiên của cái Enscape Viewport này là những cái chú thích hợp tác. Cái công cụ này là dùng cho team, cho nhóm làm việc chung trên một cái file để chú thích những cái điều chỉnh hay là những cái thay đổi mà cái người quản lý người đứng đầu người ta cần, người ta sau khi người ta kiểm tra người ta cảm thấy cần thay đổi điều chỉnh thì người ta sẽ ghi chú thẳng ở trên cái file Enscape này luôn. Đơn giản chỉ có vậy. Tính năng này thì mình cũng không có dùng mấy, mình chỉ giới thiệu để các bạn nắm. Ai mà muốn tìm hiểu kỹ thì có thể lên trang chủ của Enscape để tìm hiểu kỹ hơn, nhưng mà nó không đơn giản, cũng không có gì để tìm hiểu cả, thì nó chỉ có như vậy thôi. Cái tính năng beam này thì cũng giống như cái tính năng đầu tiên thôi, bạn cũng có click chuột phải thì nó có show beam, dữ liệu beam ra. Thực ra tính năng beam này ở bên phần mềm SketchUp Enscape cho SketchUp thì hiện tại thì chưa hỗ trợ nha các bạn. Nhưng mà Enscape cho Revit thì nó có hỗ trợ rất là tốt. Nếu các bạn nào dùng Revit thì có thể tìm hiểu thêm. Còn ở Enscape cho SketchUp này thì mình không có nói, thì nó hỗ trợ cũng không có gì nói cả, cho nên cái tính năng này bỏ qua nha. Cái tính năng thứ ba là tính năng tạo view, quản lý view. Nó rất là quan trọng. Cái này hầu như công trình nào cũng sẽ làm, và làm ngay từ đầu để mà có cái góc view rồi bạn muốn chỉnh các thứ còn lại được. Để tạo một cái view cho một công trình view Enscape, đây là view Enscape, đây là view của SketchUp, hai cái view này khác nhau nha. Và hai cái view này nó cũng không có đồng bộ nhau. Ví dụ này, bạn đang cái đưa về cái view của Enscape này thì bạn thấy không, SketchUp nó lại chưa đưa về hai điểm tụ này. Cho nên là hai cái view này nó sẽ không đồng bộ với nhau, không phải ở phần mềm khác. Nhưng mà riêng phần mềm Enscape thì cái view của Enscape và hiển thị bên SketchUp nó sẽ không giống nhau nha. Nhưng mà mình chỉ quan tâm cái view tạo bên Enscape thôi, tại vì cái đây là view ảnh xuất ra mà. Còn cái bên SketchUp chúng ta không cần quan tâm.
cho nên chúng ta chỉ lưu tâm những cái view bên Enscape này. Khi bạn mở cái mục này lên thì nó có hai cái mục lớn, một là mục ưa thích, hai là cái mục tạo view này, những cái view được tạo ra này. Thì hai cái này khác nhau như thế nào bây giờ mình sẽ nói. Để mà tạo view đầu tiên thì bạn ví dụ như bây giờ mình đang có hai view này, view 1, view 2. Bây giờ mình muốn tạo thêm một cái view thứ ba đi. Đầu tiên ví dụ như mình thay đổi góc cam đi, mình dịch chuyển qua đây, rồi dịch chuyển qua bên trái. Ví dụ như mình chọn góc cam này, mình cảm thấy ổn rồi. Bây giờ mình tạo view với góc nhìn này, thì bạn nhấp vô trong một cái view có sẵn đi. View này cũng được hay là view này cũng được, tùy bạn. Bạn nhấp vô một cái view có sẵn này, bạn nhấp vô chữ tạo view, rồi phần mềm Enscape nó sẽ tự nhảy cái tên mới luôn. 1, 2 thì nó sẽ tự nhảy cái tên là screen bar luôn, scene bar luôn này. Đây là cái nơi đặt tên của cái view mà bạn cần tạo. Còn đây là cái preset, visual preset, có nghĩa là những cái setting ánh sáng nó đi theo cái view này. Ở đây nó có 3 cái setting ánh sáng sẵn, có nghĩa là mỗi cái view thì nó bắt buộc nó phải có một cái setting ánh sáng đi kèm. Cái setting ánh sáng này là cái nào? Là cái này. Ví dụ như ở trong cái setting ánh sáng này thì mình setting 3 loại. Cái setting ánh sáng thì coi như là ánh sáng này setting như thế nào thì mình sẽ hướng dẫn bạn sau. Còn bây giờ thì mình sẽ nói cho bạn, có nghĩa là khi mà bạn setting những thông số này xong thì bạn sẽ tạo ra một cái preset. Một cái preset này được sử dụng được áp dụng cho mỗi cái view đặc thù. Ví dụ như bây giờ cái scene bar Enscape này thì mình dùng cái view nào cũng được. Bây giờ mình tạm thời mình chọn view 1 đi, rồi view 2, view 3 cũng được, tùy bạn. Có nghĩa là sao, mỗi cái scene nó sẽ đi kèm với một cái preset, là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là cái vị trí. Mấy cái này thì không quá quan trọng. Cái vị trí này là vị trí đứng của bạn di chuyển lên xuống thì nó thay đổi theo. Còn cái này là cái góc nhìn theo phương đứng này, cái này là góc nhìn theo phương ngang này. Những cái thông số này nó ghi thêm vô trong cái khi mà tạo view thôi, chứ nó cũng không quá quan trọng. Còn cái này cũng tương đối quan trọng. Cái này là gì? Khi bạn tích vô này thì nó mới sử dụng được cái tính năng này. Còn khi bạn không tích thì nó sẽ mất đi. Bạn tích vô này mới sử dụng tính năng này nha. Để sử dụng tính năng này thì bạn lưu ý một điều rằng là cái preset của bạn cái setting ánh sáng của bạn bạn chọn là nó phải bỏ cái tích này đi. Tích này được hiểu là đồng bộ góc cam. Nếu như bạn bỏ đi là nó không đồng bộ. Tích này là đồng bộ sinh. Khi bạn bỏ nó đi thì nó sẽ không đồng bộ sinh. Có nghĩa là sao? Trong Enscape nó có hai sinh. Một là sinh của HDRI. Về HDRI của bạn chắc chắn nó phải có một cái bầu trời và cái mặt trời. Thì ánh sáng của cái ánh sáng mà Enscape thường sử dụng là ánh sáng mặt trời và bầu trời. Thì thường là sự lấy theo là cái HDRI. Còn cái Enscape nó sẽ có một cái sinh nữa. Thông thường mà để render những ban ngày thì người ta sẽ đồng bộ hai cái sinh này thành một cái vị trí. Thì khi mà bạn đồng bộ thì bạn sẽ không xoay được. Mà nếu như bạn không đồng bộ cái sinh của Enscape và cái sinh của HDRI là bạn tắt đồng bộ đi thì bạn xoay được. Có nghĩa là bạn đang xoay cái sinh của cái Enscape này, bạn thấy cái HDRI đứng im không? Đó, cái đây là bạn xoay phương ngang, Ctrl UI hay là Shift UI đó. Cái này là theo phương đứng này. Đó. Thì mình nói nôm na cho các bạn hiểu thôi. Có nghĩa là khi bạn vào bạn chỉnh góc cam bạn có thể không đồng bộ hai cái sinh này và bạn chỉnh cái hướng của nó bằng cái công cụ con trỏ chuột này đều được, hoặc là bạn nhấn UI đều được nha. Nhưng mà muốn mà UI hay là Shift UI hay là Ctrl UI mình nhắc lại, muốn mà dịch chuyển thời gian cũng như dịch chuyển mặt trời trong Enscape thì bạn phải tắt đồng bộ góc cam đi. Còn bạn bật cái đồng bộ cam thì tính năng này sẽ không được sử dụng. Tại vì lúc đó là nó chỉ có một cái mặt trời của HDRI thôi. Bạn đâu có xoay cái mặt trời của Enscape được nữa. Nó đâu có đâu mà xoay. Nó sử dụng cái mặt trời của
HDRI làm cái nguồn sáng chính luôn, chỉ có một cái mặt trời. Vậy thôi, đơn giản nôm na vậy. Nói chung là muốn sử dụng tính năng này là phải tắt đồng bộ webcam đi, thì nó mới xoay được cái ánh sáng của cái Enscape. Nhưng mà mình nói trước để các bạn nắm này, đối với Enscape làm ánh sáng ban ngày thì tốt nhất là nên đồng bộ webcam, chỉ cho một mặt trời, một hướng sáng. Còn nếu mà bạn để hai hướng sáng á, thì công trình của bạn thực tế thì cũng không bao giờ có hai hướng sáng. Cũng có thể có hai hướng sáng, nhưng mà mình thì mình làm một hướng sáng đồng bộ webcam thôi. Hai hướng sáng cũng có ứng dụng, sau này mình sẽ nói ứng dụng làm cái gì, vào cái dạng setting gì thì mình sẽ nói. Nhưng mà đối với ban ngày á, trời xanh á, hoặc là trời có mây á, có ánh nắng á, thì tốt nhất là bạn cứ đồng bộ webcam, chọn một webcam, sử dụng một mặt trời của HDRI là rồi xong. Ok, tóm chốt gọn lại là như vậy luôn. Ban ngày bầu trời xanh có mây thì chỉ chọn đồng bộ webcam, lấy sử dụng ánh sáng của một mặt trời HDRI rồi xong. Sau khi bạn đặt tên, bạn chọn preset cho cái view nhìn này, mấy cái này bỏ vào không quan tâm. Rồi bạn chọn hướng mặt trời nếu có, còn thôi là bạn sử dụng một mặt trời HDRI đồng bộ webcam thì cái này không sử dụng được. Thì bạn tạo ra view. Ví dụ bây giờ bạn quay lại view 1, bạn quay lại view 2, view 3 thì đó, bạn tạo một view rồi. View này thì theo cái setting ánh sáng view 1, tên của nó là view 1. Còn cái này thì cũng theo setting ánh sáng là view 1. Thì đặt view nhìn trong Enscape đơn giản là view nhìn này là view nhìn bằng render luôn nha. Khi bạn render thì nó cũng ra y chang như vậy. Cho nên tạo view cũng là một cái rất là quan trọng. Rồi, như sau công tác tạo view, nếu bạn muốn chỉnh sửa view á, thì bạn cứ mở cái nút cái bút này, thì bạn vào muốn chỉnh thì bạn chỉnh đổi cái setting khác cũng được, hay là đặt tên khác cũng được, hay là bạn tắt đồng bộ webcam, bạn xoay hướng mặt trời của Enscape cũng được, tùy bạn. Rồi, bây giờ mình nói thêm về cái scene trong cái phần ưa thích này, nó là cái gì và tại sao phải tại sao có nó dùng làm gì nha. Mình bật lại cái phím tắt của Enscape một bữa. Đây, vừa trước mình đã nói rồi, có nghĩa là bạn để ý cái chỗ này nè, trên cái phím tắt của Enscape á, nó có cái nút nó có cái phím tắt là chuyển trang lên xuống này. Bạn để ý này, view favorite có nghĩa là sử dụng cho cái view ưa thích. Có nghĩa là sao? Bây giờ view ưa thích chưa có nè, bạn nhấn chuyển trang này thì bạn sẽ, khi bạn dùng cái nút này nè thì nó sẽ không có chuyển góc view cho bạn đâu. Có nghĩa là khi bạn đưa những cái view này vào cái mục ưa thích thì những cái nút phím tắt này mới có tác dụng. Để đưa như thế nào? Ví dụ như bây giờ bạn tạo 10 view, sau khi bạn làm, bạn chỉnh sửa hết, bạn thấy có 2 view là đẹp. 2 view này bạn dùng để bạn finish bằng render, cũng như là bạn trình chiếu cho khách hàng đi. Đó, thì bạn sẽ đưa nó vào một ưa thích. Ví dụ trong đây có 4 view này, 3 view Enscape, 1 view của tạo từ SketchUp. Thì bây giờ mình đưa cái view số 1 vào một ưa thích. Để mà đưa vào một ưa thích á, thì mình mở cái này lên, bạn nhấp vào trái tim này nè, rồi bạn lưu lại. Đó, bạn thấy nó nhảy vào cái mục ưa thích nè. Bạn đưa cái số 3 tiếp, bạn nhấp vào trái tim, đưa vào. Ok, vậy là một ưa thích có 2 cái view nhìn. Bây giờ bạn coi mình nhấn này, nhấn lúc nó chuyển view này. Đó, giờ mình nhấn nó nhảy view rồi đó. Có nghĩa là những cái phím tắt này dùng cho những cái view ưa thích để mà trình chiếu nhanh. Đó, những cái view mà bạn sẽ sử dụng để trình chiếu cho khách hàng, hay là thao tác nhanh, chứ không phải trong lúc trình chiếu thì mở cái công cụ này lên, hay là mở cái chuyển trong cái view SketchUp này. Đó. Thì đơn giản cái mục ưa thích là dùng để vậy thôi, để dùng để trình chiếu nhanh, cũng như là nói chung là nó dùng để trình chiếu nhanh những cái view mà bạn sẽ chốt vào finish. Rồi giờ đây bạn tạo view xong, bây giờ bạn xóa những cái view này như thế nào? Để xóa view á, thông thường thì bạn tốt nhất cứ click chuột phải vô trên cái thanh công cụ của SketchUp này, bạn thấy chữ delete không? Vậy thôi là nó xóa view thôi. Ví dụ như mình xóa view 3 đi,
delete. Đó, view 1 này. Đây nó đang hiện cái bảng này, mình xóa view 3 này. Rồi nó mất rồi. Cái mục yêu thích nó mất theo. Tại vì mục yêu thích nó lấy là link view từ cái mấy cái view tạo đây mà. Rồi ok. Giờ là xong nha, cái thành công cụ tạo view và quản lý view thì nó chỉ có như vậy. Tạo view rồi chỉnh sửa view thì vào trong này. Mỗi cái view thì nó sẽ đi kèm với một preset visual setting ở trong này. Đó. Trong một công trình thì bạn có thể view này thì bạn có thể setting cái preset này là buổi sáng, hoặc là bạn tạo view 2 thì bạn link với cái preset view 2 buổi tối. Trong cùng một cái công trình bạn đều setting được hết. Mỗi view nó sẽ đi theo một cái setting ánh sáng mà không có gì để. Còn chi tiết như thế nào thì sau này setting ánh sáng của những cái buổi sau thì mình sẽ hướng dẫn chi tiết hơn. Rồi mình tắt nha. Rồi cái thanh công cụ này xong nha. Rồi thanh công cụ cuối cùng trong buổi hôm nay là cái Asset Library. Cái này rất là hay. Và cái này các bạn cũng nên biết. Trong này cũng có. Và thanh công cụ chính Enscape bên ngoài cũng có. Thì mình mở cái này lên nha. Cái ngồi này thì sau này thì mình sẽ nói sau. Còn bây giờ thì mình nói ở trên cái thư viện tài sản mà để sử dụng trên cái màn hình chính của Enscape này. Khi bạn mở lên nó sẽ hiện ra cái bảng này. Trong cái bảng này nó sẽ có hai cái mục. Hai cái mục này thì cũng giống như những cái nói chung nếu mà muốn nghe tìm hiểu thì bạn có thể xem là buổi 1. Thì mình có nói sơ qua thì hai cái mục này là như thế nào. Mục này là thư viện, cái tài sản của Enscape cho sẵn. Bạn tải thư viện offline về rồi bạn link vào. Cái mục này là những cái tài sản mà bạn tạo ra. Bạn tạo rồi bạn cho nó vào trong thư mục này thì nó sẽ hiển thị. Bạn cho nó vào trong một cái mục, sau đó bạn link vào cái mục, bạn link trực tiếp vào cái mục đó thì nó sẽ hiển thị vào trong này. Còn tạo những cái cây này như thế nào, bạn có thể tạo cây, nhà cửa, người, nói chung là tạo như model là bạn tạo được những cái dạng Brosi custom access này hết. Tạo như thế nào thì mình sẽ có một cái video mình sẽ hướng dẫn về cái này. Cũng đơn giản chứ không có gì phức tạp hết. Rồi bây giờ mình chỉ bạn cách hướng dẫn bạn cách sử dụng cái công cụ thư viện tài sản này trong cái giao diện viewport của Enscape nha. Cái này là ý nghĩa là gì? Nó sẽ cho các bạn sử dụng các model trong này. Để sử dụng model trong này thì ví dụ như bây giờ mình muốn thêm một model người đứng trước cái cổng này đi. Để thêm thì bạn vào cái category đi. Bạn vào cái mục người. Ví dụ như mình muốn lấy cái người này. Mình nhấp, mình kéo ra, mình thả ra, rồi mình chọn. Khi mình chọn mình sẽ kéo ra ngoài rồi đó, thì nó sẽ hiện cái chấp nhận thay đổi này. Rồi mình chấp nhận thì nó sẽ hiện ra cái hình người thôi. Bên này nó sẽ xuất hiện cái Brosi để cho cái file escape nó nhẹ hơn. Một là bạn chọn theo cái danh sách category này. Hai là bạn dùng cái tag này thì nó cho bạn lọc theo các cái tên chung khác nhau. Cách nào cũng được, nhưng mà thường thì mình hay dùng cái này. Mình dùng cho cái danh sách này. Rồi khi mà bạn tạo cái này rồi thì bây giờ bạn quản lý như sao? Bạn di chuyển, bạn tăng thay đổi kích thước, hay là bạn xoay như thế nào? Thì đây, dù cái này là di chuyển này, bạn nhấp vào thì nó có cái mục xanh đỏ tím vàng thì bạn kéo thôi. Còn cái này là xoay. Xoay thì bạn rê theo cái vòng xanh của nó, bạn xoay này. Còn cái này là scale, bạn nhấp bạn scale bình thường thôi. Còn muốn di chuyển thì bạn, để mình zoom to tới một xíu, bạn kéo nút tròn ở giữa nút tròn này, di chuyển thôi. Di chuyển cái này. Thì bạn di chuyển, kéo nó thì mình di chuyển, mới đặt di chuyển. Rồi mình chấp nhận thay đổi để hiện lại. Rồi bây giờ ba cái mục dưới là gì? Cái mục dưới là mục xóa nha. Ví dụ nhấp vô
bạn xóa, bạn nhấp cái này, hoặc là bạn nhấn phím delete trên bàn phím đều được. Còn hai cái mục này là gì? Hai cái mục này á, thì mục đầu tiên là chọn cái tài sản, nơi đặt cái tài sản đơn, có nghĩa là một cái tài sản. Ví dụ bạn nhấp vô này thì nó cho bạn đặt một cái tài sản, rồi nhấn chấp nhận. Thì nó cũng giống như bạn kéo bạn thả bình thường thôi, nhưng mà cái này quan trọng này. Đó, cái này đặt nhiều cái tài sản này, nhiều tài sản khác nhau này. Ví dụ bây giờ đi, mình xóa nè, xóa bớt này cho nó rồi. Bây giờ mình muốn rải một vài người trên cái đường này đi, thì bây giờ mình làm sao? Thì cái tính năng này á, nó sẽ cho phép bạn làm cái chuyện đấy. Bạn nhấp vào tính năng này nè, thì đầu tiên bạn chọn cho 3 kiểu người đi. Tương tự cây nó cũng y chang vậy, người cũng vậy, hay là những cái model khác đều y chang vậy. Bạn nhấn chọn 1 này, 2 này, 3 này, rồi nó có 3 cái nha. Rồi bây giờ ở dưới này bạn quan tâm cái mục này trước, nó có rải theo hình vuông, hình tròn và rải theo thùng. Thùng có nghĩa là bạn chọn cái diện mà SketchUp á, ví dụ như bây giờ mình rải theo hình vuông trước đi, nói cho bạn dễ hiểu. Còn cái này là cái khổ rộng của cái kích thước của cái hình vuông này. Ví dụ như bạn tăng lên đó, thì nó kích thước nó tăng lên. Rồi bây giờ nhấn vào điểm này, mình thấy không, kích thước nó đang to vậy. Bây giờ bạn muốn tăng thêm chút nữa, nó rộng ra, thì bạn chọn điểm thứ hai, rồi nó đặt cho bạn. Rồi bây giờ cái công cụ bên này là như thế nào? Đây là cái preview ba cái đối tượng bạn chọn. Còn cái này là cái mật độ. Nếu bạn tăng lên á thì mật độ người nó tăng, còn bạn giảm xuống mật độ người nó nhỏ lại. Còn cái này là kiểu random, một là random, hai là đứng theo thứ tự. Ví dụ mình tăng lên đi, mình thấy nó xếp theo cái thứ tự không? Nó chỉ xoay, nó xếp theo thứ tự nha. Ví dụ như nam và nam, nữ nữ nè. Còn cái này là random góc xoay, có nghĩa là nó vừa bố trí người và nó vừa xoay luôn. Mình dùng random đi. Còn cái này là preview, bạn nhấp vào cái tính năng này á, thì nó sẽ hiển thị tạm trước, nhưng mà nó vẫn mờ này, nó chưa có finish đâu nha. Đó, bạn tắt tính năng này đi. Còn cái này là bạn tái tạo lại, có nghĩa là nếu bạn không thích cái kiểu đứng này thì bạn nhấp vào, nó xoay kiểu khác thôi, vẫn bao nhiêu dạng người, vẫn bao nhiêu cái thông số vậy. Còn khi mà bạn xác nhận ok rồi á, bạn thấy hợp đẹp rồi đó, chấp nhận được, bạn xác nhận cái nơi đặt này đó. Xong cái bạn nhấn là chấp nhận cái thay đổi, rồi ok, vậy là xong thôi đó. Rải trên một cái diện vuông, hình vuông. Nhiều ít là do bạn chọn cái mật độ. Còn muốn mà rải theo kiểu gì thì có cái random đó. Ngoài bây giờ mình xóa cái này trước nha, xóa cái này đi. Mà để muốn chọn bạn giữ shift nha, bạn kéo, bạn delete đi. Rồi đó là mình chỉ các bạn, hướng dẫn các bạn cái cách mà để rải các model của SketchUp, của Enscape trong cái màn hình hiển thị Enscape Viewport. Bằng hình vuông, hình tròn thì cũng tương tự vậy, chỉ có cái kiểu thùng này nè, nên là rải theo mà cái ví dụ như bạn chọn cái tính năng này đi, thì bạn thấy không, nó sẽ lựa chọn các diện rải cho bạn này. Ví dụ mình chọn đường này đi, rồi mình chọn nó có nãy mình chọn cái ba dạng người, nó có một lưu này đó, nó rải trên cái diện mà Escape á. Ví dụ rải trên đường, hay là bạn chọn mặt đường này cũng được, vỉa hè này cũng được, thì bạn chọn tính năng này nó sẽ tự hiểu thôi. Rồi cái này mình nhiều quá, mình giảm bớt đi, giảm mật độ lại đó. Mình giữ, mình dùng cái phân phối theo kiểu random đi, góc xoay luôn, review luôn, tắt review cũng được, tái tạo. Ok, mình thấy cái này ok. Rồi mình nhấn xác nhận vị trí đặt, mình nhấn chấp nhận thay đổi đó. Có nghĩa đây là một trong những cái tính năng nó giống như scatter trong SketchUp, y chang vậy. Thay vì bạn dùng scatter thì bạn dùng cái này, bạn rải cũng y chang vậy thôi, không khác nhau gì cả.
Đó. Cái này dùng để rải trên đường hay vỉa hè hay là rải cây cối xung quanh công viên. Đó, rất là tuyệt. Thì bạn rải trên công viên, bạn trồng cỏ xong xuôi rồi bạn rải cây lên đó cũng vậy, bạn chọn 3-4 loại cây, sau đó bạn dùng tính năng này bạn rải, cực kỳ hay luôn, đơn giản mà nhanh nữa. Nó rải được cả các custom asset luôn nha, có nghĩa là những cái model asset bạn tự tạo nó cũng rải được luôn. Hai cái này đều rải y chang nhau, cái kiểu cách y chang nhau vậy. Tại sao bạn vô đây bạn thấy không, khi bạn nhấp lên cái cây custom của bạn này, cây asset của bạn này mà bạn tạo, nó vẫn hiểu, nó vẫn nhận bình thường, cũng giống như cái model của cái Enscape, những cái thư viện vật tài sản Enscape cho thôi, y chang nhau. Nhưng mà có một cái điểm hay này mà cái tính năng này nó sẽ mang đến cho bạn này. Ví dụ bây giờ đây, cái xe này đúng không, là xe này là bạn lấy từ cái tài sản, cái thư viện của Enscape này, bạn sử dụng đó, bạn xem này đó, dạng brochure của nó đây. Bây giờ cái xe này mẫu đẹp, rất là đẹp, bạn thích cái mẫu này, nhưng mà khi bạn đưa vào công trình á, bạn thấy cái màu này nó không có hợp với công trình của bạn, thì bây giờ bạn muốn giữ lại cái mẫu nhưng mà bạn thay đổi cái màu, thì bạn làm như thế nào? Trong Enscape, cái tính năng Asset Library này á, nó cho bạn cái tính năng thay đổi màu của các cái model mà của Enscape cho bạn. Bạn để ý này, ví dụ bạn nhấp vào cái xe này, bạn thấy góc bên dưới bên phải không, nó có cái biểu tượng này, có nghĩa là nó sẽ cho bạn thay đổi màu của cái model này đó. Còn thay đổi như thế nào á, thì đây, ví dụ như bạn sau khi bạn import vào công trình đi, bạn nhấp vào nó, bạn mở cái này lên nha, bạn mở cái Asset Library lên, bạn nhấp vào, bạn sẽ thấy không, nó hiện cái thông tin của cái model này, cái brochure này. Bạn nhấp một lần nữa đó, nó sẽ hiện ra cái bảng vật liệu đó, cái màu sắc này. Bây giờ bạn muốn thay đổi màu khác thì bạn nhấp vô này, bạn kéo qua màu xanh, bạn chấp nhận thay đổi đó. Bạn thấy không, đây là một tính năng cực kỳ hay của thư viện, những cái tài sản mà Enscape cho chúng ta. Cái model, cái mẫu rất là đẹp, nhưng mà cái màu sắc nó không hợp. Bạn muốn đổi màu sắc á, thì bạn làm như vậy thì bạn sẽ đổi được cái màu sắc để nó phù hợp với cái không gian cũng như cái màu sắc tổng thể của công trình bạn. Tương tự người cũng vậy, người bạn cũng đổi được. Nói chung á, những cái model nào mà nó có cái dấu hiệu này, ký hiệu đây là nó cho bạn thay đổi màu sắc á. Mình ví dụ như người này đi, nhấp vào, mình chấp nhận thay đổi cái, rồi mình nhấp vào model người này, mình nhấp vào đó, nó cho thay đổi, nó cho bạn thay đổi gì sang màu tím này, quần màu tím. Cái này thì nó không cho sự đổi màu sắc giống như xe, mà nó tạo cho bạn sẵn màu thôi, bạn chấp nhận thay đổi đó. Hay không, cực kỳ hay. Tóm gọn lại là cái Asset Library á, nó cho bạn, thay vì bạn sử dụng công cụ bên ngoài này, thì trong này nó vẫn có một cái công cụ như vậy. Nó cho bạn đưa những cái model trong thư viện tài sản của Enscape hay là tài sản bạn tạo ra, đưa vào trực tiếp vào trong công trình. Nó có thể rải các model đó y chang, rải random y chang công cụ scatter của SketchUp đó. Bạn rải người trên đường hay là bạn rải cỏ trên một cái diện nào đó, bạn random đều được. Rồi có một cái tính năng cực kỳ hay mình mới nói nãy là có nghĩa là sao, nó sẽ cho bạn thay đổi màu sắc của một số của các cái model mà tài sản Enscape người ta cho. Ví dụ như cái xe, người, nhà, có thể thay đổi cái màu sắc để phù hợp với cái không gian cũng như cái bối cảnh mà cái công trình chính của bạn muốn render. Đây là một công cụ rất là hay. Tóm gọn lại là trong 4 công cụ đầu tiên thì hai cái công cụ cuối cùng á, tạo view là một này, thư viện tài sản là hai này. Hai cái công cụ này cực kỳ quan trọng và được sử dụng thường xuyên. Cái công cụ thứ ba là người tạo view là chắc chắn phải dùng rồi. Còn cái công cụ thứ tư là tài sản thì tùy bạn, một là bạn sử dụng ở ngoài này, thường là mình sử dụng ở ngoài này, chỉ trừ trường hợp mà mình muốn thay đổi cái màu sắc của các tài sản Enscape cho sẵn á, thì mình mới sử dụng thêm cái tính năng trong này thôi. Còn không thì thôi, nó là màu phù hợp
thì bạn giữ nguyên bạn cũng cần sử dụng cái tính năng trong này. Nhưng mà đây là một tính năng rất là hay, bạn cần lưu ý biết được là như vậy. Rồi, buổi học thứ 3, buổi 3 ngày hôm nay kết thúc. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi kênh. Mong các bạn hãy đăng ký kênh cũng như là like và comment để mình có thể có động lực làm thêm những video tiếp theo. Cảm ơn các bạn rất nhiều.